Tại American General Life and Accident, chúng tôi muốn quý vị nghĩ về bảo hiểm nhân thọ theo một cách mà quý vị chưa bao giờ nghĩ đến trước đây. Hãy tưởng tượng có một bảo hiểm nhân thọ mà quý vị không cần phải qua đời mới sử dụng được. Thuyết trình này sẽ giải thích về một sản phẩm bảo hiểm mang tính sáng tạo, uyển chuyển, cho phép quý vị sử dụng bảo hiểm nhân thọ theo những cách mà quý vị chưa bao giờ nghĩ là có thể được. Chúng tôi hy vọng là, cũng như Bob, quý vị sẽ thay đổi cách suy nghĩ của mình về bảo hiểm nhân thọ, đồng thời mua và sử dụng bảo hiểm nhân thọ. It surprised me at how flexible it was, and it surprised me that it didn't have holes. You know, I went into it with a lot of, I think, preconceptions that, when I was looking at it, I was thinking, well, it's going to have this hole or that hole, because I've looked at term products and I've looked at other insurance products through the years, and they always have this little catch, or this thing will cover this, but not this, this, or this. And it genuinely seemed to cover these different episodes you could have in your life. Mỗi ngày chúng ta đều có các lựa chọn. Chúng ta sống trong một đất nước mà chúng ta may mắn được lựa chọn nơi mình sống, nơi mình làm việc, lái xe loại nào và sử dụng thời gian nhàn rỗi như thế nào, và còn nhiều thứ nữa. Tự do lựa chọn thực sự là lối sống Mỹ. Tuy nhiên, tất cả các lựa chọn này đều đến với câu hỏi là quý vị có quyết định đúng hay không? Một trong những lựa chọn quan trọng nhất của quý vị là làm thế nào để bảo vệ tương lai tài chính của mình. Quý vị muốn hỗ trợ cho người thân của mình bằng cách cung cấp tiền bạc cho họ nếu quý vị qua đời quá sớm, hoặc khi quý vị bị bệnh nặng làm hao tổn tài chính của mình. If something were to happen to myself or my husband that I don't want to leave my kids in a lurch. I want them to feel good about what's going on and to feel that we had handled all these things responsibly. Quý vị cũng có các kế hoạch cho hưu trí của mình, cho việc giáo dục con cái hoặc cho các nhu cầu dài hạn khác. Nếu quý vị là sở hữu doanh nghiệp nhỏ, quý vị muốn bảo đảm là doanh nghiệp mà quý vị làm việc lao lực để xây dựng nên sẽ tiếp tục duy trì nếu có điều gì xảy ra cho quý vị. Tất cả chúng ta đều có các mục tiêu về tài chính. Điều thách thức là làm thế nào để đủ khả năng thực hiện các mục tiêu đó. Làm thế nào để quý vị lựa chọn những gì phù hợp với gia đình và ngân quỹ của mình. Rốt cuộc cũng chỉ có chừng ấy tiền để xoay sở. Trong lịch sử, ngành bảo hiểm đã cung cấp nhiều sản phẩm để đáp ứng các nhu cầu khác nhau. Tất cả các sản phẩm này đều có phí bảo hiểm và có các lệ phí hợp đồng bảo hiểm riêng. Để bảo vệ một cách đầy đủ, quý vị cần mua các hợp đồng bảo hiểm riêng rẽ cho nhân thọ, tàn phế, bệnh nghiêm trọng và khoản bảo hiểm chăm sóc dài hạn, và có thể những khoản bảo hiểm khác nữa tùy theo tình trạng của quý vị. Tại American General Life and Accident Insurance Company, chúng tôi tin là quý vị không phải đánh bạc với sự an toàn tài chính của gia đình mình. Chúng tôi đã phát hiện ra là có một sự lựa chọn thực sự có thể là lựa chọn đúng. Quý vị có thể đáp ứng được các nhu cầu và mong muốn của gia đình trong hôm nay và đồng thời giúp bảo đảm tương lai của mình. Giải pháp là bảo hiểm phẩm chất cuộc sống, một phương pháp mới mang tính cách mạng giúp đáp ứng được nhiều nhu cầu mà chỉ cần một hợp đồng bảo hiểm. Bảo hiểm phẩm chất cuộc sống cho phép quý vị quản lý các phúc lợi của chính mình. Các phúc lợi sẽ có mặt khi quý vị cần. Với một loạt các chương trình phụ trội nhận tiền phúc lợi sớm, tức là Accelerated Benefit Riders, bảo hiểm phẩm chất cuộc sống cung cấp cho quý vị sự bảo vệ về mặt tài chính trong trường hợp bị bệnh nghiêm trọng, mãn tính hoặc nan y. Các chương trình phụ trội không tốn chi phí này sẽ cung cấp các phúc lợi trong trường hợp bị lên cơn tim, ung thư đã lan sang những tế bào khác, bị đột quỵ, stroke hoặc một căn bệnh được bảo hiểm khác. Quý vị có thể nhận sớm một số hoặc toàn bộ phúc lợi bảo hiểm nhân thọ của mình trước khi quý vị qua đời để giúp bù đắp lại cho tình trạng căng thẳng tài chính liên quan đến căn bệnh trầm trọng. I think that the quality of life insurance program could help myself and my husband if one of us was to have a critical illness or a heart attack, because it could definitely be used as we think it needs to be used. Một căn bệnh hoặc tình trạng mãn tính có thể đòi hỏi phải có sự chăm sóc rất nhiều và cả tiền bạc nữa. Hãy thử tưởng tượng quý vị sở hữu một hợp đồng bảo hiểm nhân thọ cung cấp được sự bảo vệ đáng kể về mặt tài chính nếu quý vị bị một tình trạng mãn tính và cần phải có tiền để hỗ trợ trong cuộc sống hàng ngày. Và nếu quý vị chẩn đoán bị một căn bệnh hoặc tình trạng nan y, bảo hiểm phẩm chất cuộc sống cho phép quý vị lấy các phúc lợi của hợp đồng bảo hiểm nhân thọ của mình trước khi quý vị qua đời để giúp trả tiền cho bất cứ nhu cầu nào có thể phát sinh. I have a friend she's 41
She has a 7-month-old baby, and she went into work 3 weeks ago, had trouble breathing, went to the emergency room, had fluid on her lungs. 4 days later, she has a diagnosis of adenocarcinoma in her lungs, cancer, and it's already spread to her stomach and her spleen. She's the main breadwinner in her family. Với bảo hiểm phẩm chất cuộc sống, quý vị có thể dễ dàng yên tâm biết rằng chỉ 30 ngày sau ngày hiệu lực của hợp đồng bảo hiểm, quý vị có thể đệ đơn yêu cầu bồi hoàn số tiền phúc lợi bảo hiểm nhân thọ lấy ra sớm và lấy tiền mặt để quý vị đối phó với căn bệnh hoặc tình trạng nghiêm trọng, mãn tính hoặc nan y hội đủ điều kiện bảo hiểm. Các chương trình phụ trội không tốn chi phí này cho phép quý vị lấy ra sớm một số hoặc tất cả phúc lợi bảo hiểm nhân thọ của mình khi quý vị vẫn còn sống, và tùy theo mức độ nghiêm trọng của bệnh của quý vị, công ty sẽ xác định phúc lợi của quý vị. Nếu quý vị cảm thấy có khả năng khóa chốt được tiền phúc lợi của mình để biết chính xác mình sẽ nhận được gì là điều quan trọng đối với quý vị. Quý vị có thể mua chương trình phụ trội thu nhập chăm sóc mãn tính, tức là Chronic Care Income Rider, một loại chương trình phụ trội nhận tiền phúc lợi sớm khác, cung cấp một số tiền mặt hàng tháng để giúp trả các chi phí liên quan đến một căn bệnh hoặc tình trạng mãn tính kéo dài. Giải pháp mang tính sáng tạo này được thiết kế đặc biệt để dùng như một phương pháp tiết kiệm thay thế cho các hợp đồng bảo hiểm chăm sóc dài hạn truyền thống quá đắt. Having experienced the family member going through and needing long-term care, I've seen what devastation it can cause. I think they were paying $2,000 or $3,000 a month for the care, which they didn't have, and eventually ended up losing their home. And I feel that in their last days, it really took a lot of dignity away from them, and I would never want to be in that situation. Chương trình phụ trội thu nhập chăm sóc mãn tính sẽ trả từ $1,000 đến $8,400 mỗi tháng trong vòng 24, 36, 48 hoặc 60 tháng. Các phúc lợi này do quý vị, chứ không phải là công ty xác định. Việc mua chương trình phụ trội thu nhập chăm sóc mãn tính cho phép quý vị khóa chốt lại một lưu lượng tiền mặt đặc biệt mỗi tháng, cung cấp tiền và sự an tâm mà quý vị có thể tuyệt đối dựa vào khi quý vị cần nhất. Có được sự an toàn tài chính của chương trình phụ trội thu nhập chăm sóc mãn tính, kết hợp với sự bảo vệ bổ sung được cung cấp bởi các chương trình phụ trội nhận tiền phúc lợi sớm cho bệnh nghiêm trọng, mãn tính và nan y không tốn chi phí, thực sự là một phương pháp sáng tạo và tiết kiệm tiền để chuẩn bị cho nhiều bất trắc của cuộc sống. Một chương trình phụ trội thu nhập tàn phế cung cấp cho quý vị một thu nhập bảo đảm nếu quý vị bị tàn phế và không thể làm việc, cũng được cung cấp với các hợp đồng bảo hiểm phẩm chất cuộc sống. Nhiều người Mỹ sẽ đối mặt với khó khăn tài chính nghiêm trọng nếu thu nhập của họ bị mất trong một giai đoạn kéo dài do bị bệnh hoặc do bị một tai nạn nghiêm trọng. Việc mua chương trình phụ trội thu nhập tàn phế có thể bảo đảm một nguồn thu nhập hàng tháng mà quý vị có thể trông cậy vào. I can really see how this insurance could be a huge benefit to my husband and I because we both do freelance work. We don't have a big company policy, benefits, etc. So, number one, being able to customize a policy for each of us for what we do. My husband does construction. He does renovations and carpentry. And if something happened to him and he couldn't work, that's his livelihood. So whether it would be through disability or an illness, I don't know that I alone could make up that, his income on top of trying to take care of him.